Hello, hi Facebook, this is Kim Won. I'm going to do the Black Rose demo that everybody's been requesting for. So Kim Won sẽ làm cái Black Rose mà hôm nọ mình post lên á. Có thắc mắc gì thì cứ hỏi mình ở trên đây ha. So far mình làm một cái móng nhúng. Đây là ombre màu NU17 với NU150. So these two colors, all right? So this is an ombre so far with the gray and nude. This black rose is really pretty on pretty much any background that's a little bit lighter, like a gray or a nude or a combo of two, or light pink, whatever color you want to use, okay? So that's just the base so far. Now we're going to get into the designs. All right, so I need to use airbrush return. Also, this is just a black shadow from Gelish. This is gel. We also need a matte gel top coat. This is Coupa matte. I really love this matte. It gives it a really nice velvet matte, and it comes out perfect every time. A lot of mattes are very streaky, and I find this one comes out just a really good matte. And then just to accent it, I'm using Mia's Secret Gold. This one is very well loved, if you can see. Okay, so Kim Won làm cái Black Rose sẽ cần 4 cái sản phẩm khác nhau. Cái Airbrush Return nó có nhiều tên trong thị trường. Cái này là giống như là gel loang á. Rồi một cái gel màu đen, mình cần một cái gel cho nó đậm một chút. Thì cái Gelish đen á, nó rất là tốt tại vì nó đủ cái độ đậm. Mình vẽ và nó tự loang. Okay. Và cái đây là cái màu gold của Mia's Secret để mình vẽ, mình accent nó thêm thôi. Không cần thiết là cái brand này, mình có thể dùng cái khác cũng được. Rồi một cái gel top matte để cho cái matte top coat thì Coupa nó cái matte của nó rất là đẹp tại vì nó mịn lắm. Okay. So mình trước á là mình sẽ shake up cái gel polish. Mình lấy một dot ra. Okay, so shake up your gel and we're just gonna put a dot out. Okay, and then you also need a gel art brush. Okay. And then you're gonna use your airbrush return. Oh, excuse me, I'm gonna put my LED lamp right here in front also. Lấy cái này ra cho em. Thank you. This one is just a portable LED lamp by Solar. This is Solar Nail Warehouse sells this. Okay. And hi, you hear me? Okay. So, airbrush return. The trick with airbrush return is that you have to do really thin application. Okay, don't go too thick because then your gel is going to spread too quickly. So khi mà mình dùng cái gel loang á, mình phải sơn một cái lớp cho nó rất là mỏng. Càng mỏng càng tốt, tại vì nếu mà mình đi dày quá là khi mình sơn lên á, là cái gel nó sẽ tự loang ra quá nhanh. Okay. Okay, just cover the surface. Rồi mình sẽ dùng cây cọ gel. So I'm gonna use my gel brush. I like this one a lot just because it's really fine. Okay, I don't know if you can see it. There. Okay. Next, you want to keep it completely horizontal because if you're going to move it upward or downward, it's going to spread that way. Okay, so if you want it to just spread evenly, just keep it very horizontal. And so now what I'm gonna do is just draw the rose on it. So take a little dot, and we're gonna start from the center and work our way out, okay? And the airbrush return is gonna do pretty much all the work for us. So mình sẽ vẽ từ ở trong ra ngoài, okay? Thì để ngón tay ngang á, xong mình vẽ từ ở trong nè. Mình đi cho cái cuộn trước. So do just your petals. You see, I'm just gonna start from the inside and work my way out and make the petals. And you see the airbrush return is going to start to just spread that gel out. It's really easy. So just need a few petals depending on the length of the nails. So vẽ thấy không? Mọi người có thấy đó không? Nó tự loang ra. Cho cái cánh cho nó đẹp á, thì mình đi từ một bên này trước xong mình đi sang bên kia. Thì như vậy nó sẽ giống như là cái chỗ ở giữa thì nó sẽ dày hơn, ở ngoài thì nó sẽ mỏng hơn. Đó.
nó tự loang. Rồi mình sẽ hơ dưới đèn 60 giây. So easy, right? Rất là dễ. So I can show you in another video on how to do this rose, but essentially it's, you just start from the inner corners, do 2 half moons, and then work your way out, and then just kind of like spread it out, and then it'll spread itself all the way out to the corner. So vẽ cái bông này rất là dễ, mình đi từ cái cuộn ở trong á, xong rồi mình vẽ từng cánh ra ngoài, nhưng mà cũng phải nhanh tay một chút, tại vì nếu mà mình đi chậm quá thì nó sẽ loang ra quá là nhanh, cho nên nó không có giữ được cái shape đẹp ha, cho nên nhanh tay một chút. Hi Megan, give me a few minutes, okay? I'll be right with you. Ai lấy màu sang cho nó chọn cho em cái. Right. You can just check it out. Lấy ra cho em đi, không sao. So, thấy cái rose chưa? You see it? Alright, this is the rose, and now we're going to just accent it with some gold. So, with the gold, I'm just going to go in kind of like the inner sides of each petals, and it'll give you a nice accent. So, here's the Mia Secrets gold, okay? So, just dip your brush into the gold. And you're just going to work your way on the inner corner and you just accent it. Vẽ ở trong á, mình cái viền ở trong những cánh bông hồng. So air gel này mình có thể xài trên bột nhúng nè, trên gel thường hoặc là trên bột acrylic. You can use the air gel on pretty much anything, acrylic powder, dipping powder, just gel. You see, I'm just kind of outlining the inner sides. You see it? Okay. And now I'm gonna have her cure this for 60 seconds. So I'll post this in, on my page, and then on the other groups too, so everybody who's been asking about it can see it. It's a really simple design, but it looks super classy. Vừa đẹp vừa dễ, lấy 5 đồng một bông, okay? And then once that's cured, we're going to just put the gel matte top coat directly on top. Generally, if I'm doing a dipping powder without any designs and I want to do matte, you do need some type of gel base, like a gelish base coat, and then put the matte on top, because it will give you that kind of sticky layers to adhere well, so it doesn't crack or it kind of lift on the sides. However, with this one, the air gel is acting as our base. It gives us that kind of sticky surface, so we can skip that base gel altogether. Okay? So, khi mà làm cái matte top coat trên bột nhúng á, là nhớ mình phải dùng một cái base gel trước. Nếu mình không có làm design, nhưng mà nếu mà mình đã làm design với cái air gel rồi đó, thì cái air gel nó sẽ làm một cái nền cho mình rồi. Thì mình chỉ cần sơn cái matte top coat lên và hơ thôi, nó vẫn đi rất là bền. Bình thường trên bột nhúng mình mà không có dùng cái base gel ở trên á, trước khi mình dùng cái matte thì cái đó nó bong ra rất là nhanh. Ok, hơi cho em 60 giây. Okay, 60-second cures, and then you'll get to see the results. 60 giây, hơi 60 giây. Nó có một vài cái matte top coat trên thị trường. Presto matte rất là đẹp, Coupa đẹp và Wildflower. Cái đó là ba cái top coat mình thấy mình thích nhất. So far cái Coupa này mình xài á, cũng lâu rồi. Khách đi 3 tuần không có sao hết, không có chóc, mà cái độ mịn của nó ra rất là đẹp. Okay? So I recommend this for a matte top coat. And then the airbrush return, there are tons of them in the market right now, in a lot of different names. So, and they really essentially all do the exact same thing. So you don't have to go for this specific brand. Không cần phải đi theo đúng cái hãng của airbrush return. Cái này nó có nhiều loại lắm trên thị trường. Okay.
Ok, móng của mình xong rồi nhá cả nhà. Đó, đây là một cái bông hồng đen loang. Thấy không? Thấy cái độ mát của nó rất là đẹp. Okay, that's it for our live. Just a quick demo for you. Put some cuticle oil on her. Yeah, khổ quá. And then, you know, if you put oil on this and you see that it has a sheen, a little bit of alcohol makes it completely matte again. So, there it is. Thank you everybody. If you have any questions, please leave me a comment. Cả nhà có những câu hỏi gì thì cứ để lên, Kim Anh sẽ trả lời nha. Thank you. Bye. Okay, we're finished.